Ngày 14 tháng 2 năm 1991, tại biên giới phía Bắc Ả Rập Saudi, sau một tháng liên tục oanh tạc Iraq từ trên không, Liên quân quốc tế vào lúc 4 giờ sáng hôm đó đã chính thức phát động cuộc tấn công trên bộ quy mô lớn, chuẩn bị kết thúc hoàn toàn chiến tranh vùng vịnh. Tuy nhiên, trái ngược với dự đoán ban đầu, giai đoạn đầu của chiến dịch trên bộ lại diễn ra hết sức thuận lợi. Lực lượng Iraq đóng tại tiền tuyến phần lớn là lính nghĩa vụ. Họ không có ý định liều mạng vì Saddam, điều họ muốn là sống sót. Vì thế, nhiều binh sĩ đã bỏ trốn trước khi trận chiến bắt đầu, còn những người ở lại thì tìm cơ hội để đầu hàng liên quân. Toàn bộ cuộc chiến nhanh chóng biến thành cuộc thi đầu hàng. Tốc độ rút chạy và đầu hàng của quân Iraq thậm chí còn nhanh hơn cả tốc độ tiến công của liên quân. Các phòng tuyến mà họ dựng lên bị phá vỡ dễ dàng. Liên quân gần như chưa phải giao chiến thật sự mà đã tiến đến thành phố Kuwait. Tuy nhiên, giải phóng Kuwait không phải là mục tiêu duy nhất của liên quân. Họ còn muốn tiêu diệt lực lượng vệ binh Cộng hòa, trái tim của Saddam. Đây là đội quân tinh nhuệ nhất của Iraq, có biên chế hoàn chỉnh, trang bị hiện đại. Quan trọng hơn, họ tuyệt đối trung thành với Saddam, sẵn sàng hy sinh vì ông ta. Phía liên quân, đơn vị được giao nhiệm vụ bao vây và tiêu diệt vệ binh Cộng hòa là quân đoàn số 7 của Mỹ, một lực lượng tinh nhuệ trong số tinh nhuệ, được điều động từ Đức, ban đầu là để đối phó với Liên Xô. Họ được trang bị xe tăng M1A1 Abrams tối tân nhất thời bấy giờ, xe chiến đấu bộ binh Bradley và trực thăng tấn công Apache. Nếu như các trận đánh trước chỉ là khởi động, thì cuộc đối đầu giữa quân đoàn 7 của Mỹ và vệ binh Cộng hòa Iraq mới là trận chiến thật sự quyết định trong chiến tranh vùng vịnh. Chào mừng đến với Beam Enmer Military, nơi tái hiện các trận chiến nổi tiếng nhất thế giới. Hôm nay, chúng ta cùng đến với Chiến tranh vùng vịnh phần 5, Đại chiến xe tăng. Sau khi các đơn vị tiền tuyến của Iraq bị liên quân dễ dàng xuyên phá, chính quyền Baghdad nhận ra rằng nếu muốn làm chậm bước tiến của liên quân và dành thêm thời gian cho các đơn vị khác rút lui, thì những lực lượng tạp binh ở tiền tuyến hoàn toàn không đủ sức. Họ buộc phải đưa lực lượng tinh nhuệ, vệ binh Cộng hòa ra trận, chặn đứng đường tiến quân của đối phương. Vì vậy, người Iraq đã thiết lập một tuyến phòng thủ dài hơn 90 km dọc biên giới Tây Bắc Kuwait, với 2 sư đoàn bộ binh và 2 sư đoàn thiết giáp của vệ binh Cộng hòa bảo vệ sườn phía Bắc. Còn ở phía Nam, một sư đoàn thiết giáp tinh nhuệ được giao nhiệm vụ trực tiếp đối đầu với quân đoàn 7 của Mỹ. Sư đoàn này có tên là Tawakkana, trong tiếng Ả Rập có nghĩa là chúng ta tin tưởng vào Thánh Allah. Đây là đơn vị đã từng trải qua 8 năm chiến tranh Iran-Iraq khốc liệt, và trong mắt họ, họ là những chiến binh bảo vệ Tổ quốc, là tinh hoa của vệ binh Cộng hòa, là những người lính ưu tú nhất của Iraq. Trước chủ nghĩa đế quốc phương Tây, họ tin rằng mình có nghĩa vụ phải đứng lên, hy sinh bản thân để người khác được sống. Về trang bị, lực lượng này chủ yếu sử dụng xe tăng T-72 do Liên Xô sản xuất, với pháo chính 125mm, có thể tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách 2 km, giáp dày tới 30 cm, trọng lượng 41 tấn và tốc độ tối đa 60 km/h. Đối với một mẫu xe tăng của thập niên 1970, hiệu năng tổng thể của T-72 được đánh giá rất cao. Và trong tay vệ binh Cộng hòa, Iraq sở hữu hơn 1.000 chiếc T-72 cùng hàng trăm xe bọc thép và xe chở quân khác, tạo thành một lực lượng chiến đấu không thể xem thường. Ngược lại, phía quân đoàn 7 của Mỹ có một lực lượng cực kỳ hùng hậu, gồm 1.487 xe tăng, 1.384 xe chiến đấu bộ binh, 568 khẩu pháo, 242 trực thăng, với tổng quân số lên đến 146.321 người. Trong đó, xe tăng M1A1 Abrams là lực lượng chủ lực không thể thay thế. Xe được trang bị pháo nòng trơn 120mm do Rheinmetall của Đức chế tạo, toàn thân được bọc giáp composite, có độ bền tương đương 60cm thép nguyên khối, trọng lượng tới 50 tấn, gấp rẫy T-72, nhưng tốc độ tối đa vẫn không hề thua kém. Không nghi ngờ gì nữa, về mặt hiệu năng và công nghệ, M1A1 Abrams vượt xa T-72 một cách tuyệt đối. Chiều ngày 26 tháng 2 năm 1991, ngày thứ 3 kể từ khi chiến dịch trên bộ bắt đầu, một cơn bão cát dữ dội đang hoành hành ở khu vực phía tây Iraq, khiến tầm nhìn gần như bằng không. Đơn vị đi đầu của quân đoàn 7, đại đội 2,
Trung đoàn kỵ binh thiết giáp số 2 của Mỹ đang dẫn đầu đội hình tiến công, mở đường cho lực lượng phía sau. Bỗng nhiên, hệ thống cảm biến hồng ngoại trên xe tăng M1A1 Abrams phát hiện nguồn nhiệt ở một khu nhà xa phía trước. Khu vực này nằm gần vĩ tuyến 73 Đông, chính là một tiền đồn của sư đoàn Tawakana, vệ binh Cộng hòa Iraq. Tại đó, có một nhóm bộ binh Iraq đang đồn trú, được trang bị súng phóng lựu vác vai và súng máy hạng nặng. Ngay khi phát hiện dấu hiệu của quân Mỹ, binh sĩ Iraq lập tức nổ súng trước. Thế nhưng, lan hỏa lực yếu ớt ấy đối với xe tăng Abrams của Mỹ chẳng khác nào gãi ngứa. Quân Mỹ phản công ngay lập tức. 9 chiếc M1A1 đồng loạt khai hỏa, và chỉ trong tích tắc, toàn bộ tiền đồn của Iraq bị san phẳng. Sau khi vượt qua vị trí tiền tiêu, phía trước không xa nữa là tuyến phòng thủ chính của sư đoàn Tawakana. Nhận thấy điều đó, Bộ Chỉ huy Mỹ lập tức ra lệnh thay đổi đội hình tác chiến. Các xe tăng Abrams bọc giáp dày được xếp thành đội hình mũi tên ở tuyến đầu. Phía sau là xe chiến đấu bộ binh Bradley, vốn ít giáp hơn và dễ tổn thương hơn. Khi đoàn xe vượt qua một dải cồn cát, hàng loạt nòng pháo của T-72 Iraq bất ngờ xuất hiện trước mắt. Chúng ẩn nấp sau các gò cát nhỏ, chờ phục kích quân Mỹ. Ngay lập tức, M1A1 Abrams tăng tốc, lao xuống sườn cát với toàn bộ công suất và nã pháo dữ dội vào đội hình xe tăng Iraq, mở màn cho trận đối đầu trực diện đầu tiên giữa hai lực lượng thiết giáp mạnh nhất chiến tranh vùng vịnh. Khi chúng tôi leo lên tới đỉnh dốc, xạ thủ của tôi phát hiện mục tiêu, xe tăng địch ngay phía trước. Anh ấy nói, phát hiện xe tăng. Tôi hét qua hệ thống liên lạc nội bộ, khai hỏa. Khẩu pháo chính gầm lên, quả đạn bắn trúng sườn trước của xe tăng đối phương, và ngay sau đó, chỉ huy xe tăng địch bị hất văng khỏi nắp pháo, toàn thân bốc cháy trong ngọn lửa dữ dội. Cơn bão cát dữ dội khiến tầm nhìn giảm xuống gần như bằng không. Quân Iraq hoàn toàn không nhận ra rằng xe tăng Mỹ đã áp sát ngay trước mặt. Họ tưởng rằng mình đang bị không kích từ trên không. Tốc độ tấn công của quân Mỹ quá nhanh, khiến binh sĩ Iraq không kịp phản ứng. Khi hàng xe tăng T-72 ở tuyến đầu bị phá hủy toàn bộ, các xe ở tuyến sau mới bắt đầu xoay tháp pháo để phản công. Tuy nhiên, T-72 phải xoay pháo thủ công bằng tay. Độ linh hoạt kém xa M1A1 Abrams, hoàn toàn không phải đối thủ trong cự ly giao chiến. Xe tăng Mỹ lao thẳng vào đội hình Iraq, xuyên qua trận địa T-72 còn chưa kịp khởi động, và tàn phá khủng khiếp như ra vào chỗ không người. Đạn pháo của T-72 được lưu trữ quanh tháp pháo, vì thế chỉ cần trúng đạn gần như chắc chắn sẽ gây nổ dây chuyền. Vụ nổ mạnh đến mức tháp pháo nặng hàng chục tấn bị hất văng lên không trung. Trong trận chiến khốc liệt ấy, tháp pháo T-72 bay tung trời. Vệ binh Cộng hòa hoàn toàn không còn khả năng chống trả. Chỉ trong 23 phút, 9 chiếc M1A1 Abrams và 13 xe chiến đấu bộ binh Bradley của Mỹ đã phá hủy 50 xe tăng T-72, 20 xe bọc thép và 40 xe tải của Iraq mà không chịu bất kỳ thiệt hại nào. Trận chiến kéo dài từ chiều cho đến tối, và toàn bộ một sư đoàn vệ binh Cộng hòa đã bị quân đoàn 7 của Mỹ tiêu diệt hoàn toàn. Phần còn lại của quân Iraq chỉ biết tuyệt vọng tháo chạy trong hỗn loạn. Đối mặt với cuộc truy kích dữ dội của quân Mỹ, Saddam buộc phải đưa ra quyết định đau đớn, để lại một đơn vị quân trấn hậu nhằm che chắn cho phần lớn lực lượng rút lui về thành phố Basra. Lực lượng được giao nhiệm vụ ở lại là sư đoàn Medina Division, một trong những đơn vị tinh nhuệ nhất của vệ binh Cộng hòa. Họ thiết lập một tuyến phòng thủ dài hơn 10 km dọc theo dãy đồi cát giữa sa mạc, với xe tăng ẩn nấp ở phía sau sườn dốc, chờ thời cơ phục kích. Cách bố trí kiểu phòng thủ sau sườn đồi này giúp rút ngắn khoảng cách mà M1A1 Abrams có thể phát hiện đối phương và giảm bớt lợi thế về tầm bắn xa của quân Mỹ. Về lý thuyết, chiến thuật này có thể hiệu quả nếu đối đầu với đối thủ ngang sức. Nhưng trước một lực lượng vượt trội hoàn toàn về công nghệ và hỏa lực như Mỹ, nó gần như vô dụng. Xe tăng M1A1 Abrams được trang bị đạn xuyên giáp ổn định bằng cánh đuôi.
APFSDS có thể dễ dàng xuyên thủng giáp của T-72 ở khoảng cách hơn 3 km. Ngay cả trong trận địa đối đầu trực diện trên mặt đất, quân Iraq hoàn toàn không có cơ hội chiến thắng. Huống hồ, Iraq không hề có quyền kiểm soát bầu trời, trong khi trực thăng tấn công Apache và máy quay cường kích A-10 Thunderbolt II của Mỹ liên tục yểm trợ cho lực lượng mặt đất, khiến mọi nỗ lực phòng thủ của Iraq nhanh chóng bị nghiền nát. Dẫu vậy, trận chiến này vẫn được xem là một trong số ít lần quân Mỹ gặp phải sự kháng cự đáng kể trong chiến tranh vùng vịnh. Gần như không có tù binh nào bị bắt, bởi phần lớn binh sĩ Iraq đã chiến đấu đến cùng và ngã xuống giữa sa mạc. Nhưng ở Medina Ridge, chúng tôi bắt được rất ít tù binh, rất ít. Tôi chỉ thấy 3 người trong cả vùng sa mạc rộng lớn, và tầm nhìn ở đó có thể lên tới hàng cây số. Hầu hết những gì tôi thấy đều là xác chết. Về sau, khi tôi tiến vào khu vực chiến đấu, trước mắt tôi là cảnh tượng tan hoang khủng khiếp. Mảnh vỡ, xe cháy, thi thể nằm rải rác khắp nơi. Tôi thực sự bị sốc rằng con người có thể gây ra mức độ hủy diệt kinh hoàng như thế chỉ trong một khoảng thời gian ngắn đến vậy. Trận đánh này sau đó được gọi là trận Medina Ridge. Quân Mỹ đã tiêu diệt 189 xe tăng Iraq cùng 127 xe bọc thép, trong khi bên Mỹ chỉ có 2 người thiệt mạng. Sau trận này, con đường giữa quân Mỹ và lực lượng vệ binh Cộng hòa gần như không còn gì cản trở. Khi biết tin, Saddam rơi vào hoảng loạn và tuyệt vọng. Ông lo rằng liên quân sẽ lái xe tăng thẳng vào Baghdad. Nếu điều đó xảy ra, thì không chỉ chế độ bị đe dọa, mà cả mạng sống của ông cũng bị nguy hiểm. May mắn là quân đoàn 7 không truy kích ngay lập tức, bởi giải phóng Kuwait vẫn là nhiệm vụ hàng đầu. Sau trận Medina Ridge, quân đoàn 7 rẽ phải tiến về phía biển, làm sạch lực lượng phía bắc Kuwait. Nhiệm vụ truy kích sâu vào Iraq được giao cho sư đoàn không vận 101 của Mỹ. Một lực lượng gồm hàng chục trực thăng đã thâm nhập thẳng vào sa mạc, cách 160 km, để thiết lập một căn cứ tiếp nhiên liệu tiền tuyến, tiếp nhiên liệu cho các phi đội Apache nhằm tấn công các đoàn xe của vệ binh Cộng hòa. Chưa đầy 2 giờ sau, căn cứ tiền tuyến đã hoàn thành và bắt đầu hoạt động. Các trực thăng tiếp nhiên liệu xong liền xuất kích hướng về phía bắc, truy tìm dấu vết kẻ thù. Chúng tôi cất cánh thẳng về hướng Bắc với tốc độ nhanh nhất có thể, bay chỉ cách mặt đất khoảng 30 phút, khoảng 9 mét, với tốc độ khoảng 120 nốt. Địa hình thay đổi, chúng tôi bắt đầu bay qua các vùng đầm lầy. Phía dưới là hình ảnh do súng máy của trực thăng Apache ghi lại. Một số lượng lớn binh sĩ Iraq đang đứng dọc trên các bờ đê quanh đầm lầy. Nhiều người vẫy cờ trắng đầu hàng. Tôi thấy khẩu AK-47 được giơ lên với lá cờ trắng buộc vào. Ban đầu đơn vị tôi không khai hỏa. 2-3 người khác thì nói, này, thằng kia đang bắn vào chúng ta. Nó buộc lá cờ trắng ở đầu nòng. Quan điểm của tôi thay đổi. Tôi không còn muốn mạo hiểm nữa, nên khi thấy binh lính, tôi sẽ nổ súng. Dưới các đợt khung quất của thực thăng Apache, quân đội Iraq không còn nơi nào để chạy. Những chiếc Apache vốn được thiết kế để tiêu diệt xe tăng, giờ đây bị dùng để truy sát binh lính cá nhân. Trận chiến từ đôi bên đối đầu biến thành một cuộc tàn sát, không ai được tha. Cả buổi chiều, áp lực từ các đợt tấn công không ngừng của Apache liên tục quét qua những binh sĩ Iraq đang rút lui. Quân đội Mỹ dự định cắt đứt hoàn toàn đường rút, bao vây họ trong một vòng vây của các sư tăng liên quân rồi tiêu diệt gọn. Tuy nhiên, ý tưởng này bị Washington bác bỏ. Powell cho rằng, một khi đã bao vây hoàn toàn lực lượng vệ binh Cộng hòa, thì trận đấu sẽ kéo dài nhiều ngày, và những gì đang diễn ra ở Iraq vốn đã đẫm máu, nếu tiếp tục tàn sát thêm sẽ làm ô danh tiếng của quân đội Mỹ. Vì vậy, sáng ngày 27 tháng 2, chỉ 4 ngày sau khi chiến dịch trên bộ bắt đầu, Powell đã gọi điện cho tướng Schwarzkopf để hỏi về khả năng ngừng bắn. Colonel nói với tôi, kế hoạch của anh là gì? Tôi đáp, chúng tôi dự định tiếp tục thực hiện chiến dịch và tiếp tục tiến về phía biển, đi về hướng đông tới biển. Ông ấy hỏi tiếp, việc đó sẽ mất bao lâu? Tôi trả lời, có lẽ sẽ kéo dài đến cuối ngày mai, vậy chúng ta có thể ngừng bắn vào tối mai.
lúc trời tối, và khi đó kế hoạch sẽ được hoàn toàn hoàn thành. Nhận được câu trả lời ấy, Powell hiểu rằng nếu đánh thêm một ngày nữa, đồng nghĩa sẽ có thêm một ngày giết chóc. Ông lập tức lên đường tới Nhà Trắng để trao đổi với Tổng thống. Powell cho rằng Liên quân đã cơ bản hoàn thành nhiệm vụ. Họ đã đánh tan lực lượng vệ binh Cộng hòa và giải phóng Kuwait. Ông đề xuất rằng Liên quân có thể kết thúc chiến sự trong vòng 24 giờ tới. Tổng thống sau đó nói, nếu đã như vậy, trong khung thời gian đó, tại sao không chấm dứt ngay bây giờ? Sau khi thảo luận, vào lúc 5 giờ 57 phút chiều hôm đó, Lawrence Eagle Berger thông báo cho tướng Powell về quyết định chấm dứt chiến tranh. Vài giờ sau, Tổng chỉ huy Schwarzkopf tổ chức cuộc họp báo tại Ả Rập Xê Út, tổng kết kết quả của chiến dịch trên bộ. Nhưng chúng ta đã làm cho hơn 29 sư đoàn Iraq hoàn toàn mất khả năng tác chiến, và các cửa ngõ đã bị đóng, không còn đường thoát khỏi đây, không còn đường thoát nào cả, và kẻ thù đang giao chiến với chúng ta ngay tại vị trí này. Trong buổi họp báo, ông nói rằng Liên quân đã hoàn toàn bao vây quân đội Iraq, khiến họ không còn đường thoát. Nhưng trên thực tế, điều đó không đúng. Anh nói là cửa đã đóng. Anh có lực lượng bộ binh chặn các con đường ra Basra không? Không. Có cách nào để họ thoát theo hướng đó không? Không. Đó là lý do cửa bị đóng ngay ở đây này. Lời nói của Schwarzkopf mâu thuẫn nhau. Liên quân không hoàn toàn phong tỏa đường rút của lực lượng vệ binh Cộng hòa ra Basra. Gần dông Euphrates có một khe hở, và phần còn lại của vệ binh Cộng hòa đã vượt sông, mang theo khoảng một nửa trang bị và trốn thoát. Về lý do không tiếp tục đánh quyết liệt để tiêu diệt đất cả, Schwarzkopf có lời giải thích riêng của ông. Tại sao ông rút lui vào thời điểm đó? Tôi không cho đó là việc rút lui. Theo thông tin tôi có ở sở chỉ huy, chúng tôi đã gây tổn thất rất lớn cho lực lượng vệ binh Cộng hòa. Chúng tôi đã oanh tạc họ suốt hơn 30 ngày liên tiếp. Chúng tôi đã tấn công và giao chiến với họ, đã phá hủy rất nhiều phương tiện. Chúng tôi đã tấn công họ từ trên không trong suốt chiến dịch tác chiến trên bộ và gây tổn thất nặng nề. Vì vậy tôi đã cảm thấy rằng có vài sư đoàn của vệ binh Cộng hòa, theo báo cáo với tôi, đã bị tiêu diệt. Không phải là tiêu diệt hoàn toàn 100%, nhưng nếu ta được phép tiếp tục thêm một ngày nữa, thì cũng không chắc sẽ thành tiêu diệt 100%. Lời của Schwarzkopf không phải hoàn toàn vô lý. Trên thực tế, quyết định ngừng bắn sớm từ phía Nhà Trắng chủ yếu là do các yếu tố chính trị. Lúc đó, công chúng chưa hề biết đến cuộc thảm sát kinh hoàng đang diễn ra trong lãnh thổ Iraq. Con đường tử thần chỉ là một phần nhỏ trong bức tranh toàn cảnh. Trong suốt 6 tuần oanh tạc của Liên quân, 12.000 binh sĩ Iraq và 2.300 thường dân đã thiệt mạng. Thêm khoảng 10.000 binh sĩ nữa chết trong các trận chiến trên bộ. Nhiều cảnh tượng đẫm máu và tàn khốc của chiến tranh đã được ghi lại. Nhà Trắng cho rằng nếu tiếp tục giao chiến, điều đó sẽ bị xem là phi nhân đạo và gây tổn hại nghiêm trọng đến hình ảnh của Mỹ trước dư luận quốc tế. Ngày 28 tháng 2, Tổng thống George H.W. Bush chính thức tuyên bố ngừng bắn. Kuwait đã được giải phóng, quân đội Iraq đã bị đánh bại và các mục tiêu quân sự của chúng ta đã hoàn thành. Tôi rất vui được thông báo rằng vào nửa đêm nay, theo giờ miền Đông, chính xác 100 giờ kể từ khi chiến dịch trên bộ bắt đầu và 6 tuần kể từ khi chiến dịch bão táp sa mạc khởi động, toàn bộ lực lượng Hoa Kỳ và Liên quân sẽ tạm dừng mọi hoạt động tác chiến tấn công. Tin tức về lệnh ngừng bắn nhanh chóng lan khắp toàn quân. Các binh sĩ Mỹ vô cùng phấn khởi, đặc biệt là những người đã đóng quân ở Ả Rập Xê Út từ tháng 8 năm 1990. Sau hơn nửa năm chiến đấu gian khổ, cuối cùng họ cũng được trở về quê hương. Trong nội bộ quân đội Mỹ, ca khúc God Bless the USA của Lee Greenwood đã trở thành biểu tượng âm nhạc của chiến tranh vùng vịnh. Và đối với họ, không có khoảnh khắc nào thích hợp hơn lúc này để cất lên bài hát ấy. Từ ngày 17 tháng 1 năm 1991 đến ngày 28 tháng 2 năm 1991, chiến tranh vùng vịnh
chỉ kéo dài vỏn vẹn 42 ngày, nhưng đã hoàn toàn hủy diệt quân đội Iraq. Tổng cộng, 25.000 binh sĩ Iraq thiệt mạng, 80.000 người bị thương và hàng trăm ngàn người bị bắt làm tù binh. Trong khi đó, Liên quân chỉ tổn thất 240 người. Không còn nghi ngờ gì nữa, ngay cả theo tiêu chuẩn chiến tranh, đây vẫn là một thương vụ trao đổi áp đảo nhất trong lịch sử hiện đại. Cùng thời điểm đó, tại Baghdad, Saddam Hussein cũng vừa nhận được tin liên quân ngừng bắn. Tâm trạng của ông ta lập tức từ lạnh lùng chuyển sang phấn khích tột độ, miệng không ngừng lẩm bẩm: "Chúng ta thắng rồi, cuối cùng chúng ta đã thắng rồi." Lúc ấy, Saddam thực sự tin rằng mình là một anh hùng vĩ đại. Đối với ông ta, chiến tranh càng kéo dài, chính quyền của ông càng dễ bị lật đổ. Giờ đây, khi chiến tranh đã kết thúc, nỗi sợ lớn nhất trong lòng ông cũng biến mất. Ông không còn lo xe tăng của liên quân sẽ tiến vào Baghdad nữa. Saddam cuối cùng cũng có thể tập trung vào việc duy trì quyền lực và sinh mạnh của mình. Chắc hẳn lúc này, nhiều người sẽ thắc mắc, liên quân đã đánh tới mức đó rồi, sao không nhân cơ hội này lật đổ Saddam luôn cho xong? Và để trả lời cho câu hỏi đó, hãy nghe lời giải thích từ chính Tổng chỉ huy tướng Norman Schwarzkopf. Nếu các bạn còn nhớ chiến tranh Việt Nam, chúng ta không có tính chính danh quốc tế cho hành động của mình. Kết quả là chúng ta không chỉ thua trên chiến trường mà còn thua trong dư luận quốc tế và thua cả tại quê nhà. Còn trong chiến tranh vùng vịnh, chúng ta có được sự ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng quốc tế, thể hiện qua 8 nghị quyết của Liên Hợp Quốc. Tất cả các nghị quyết đó đều chỉ nói rằng hãy đuổi Iraq ra khỏi Kuwait. Không có một chữ nào nói về việc tiến vào Iraq, chiếm Baghdad, thông tính cả đất nước hay treo cổ Saddam Hussein. Đó là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai, nếu chúng ta thực sự tiến vào Baghdad, tôi không tin Pháp sẽ tiếp tục tham chiến và tôi chắc chắn rằng Liên minh Ả Rập cũng sẽ rút lui ngay lập tức. Khi đó, Liên quân sẽ tan rã và chỉ còn lại Anh cùng Mỹ phải gánh vác toàn bộ chiến tranh. Và xin nhắc lại, nếu thực sự chúng ta làm vậy, đến bây giờ chúng ta vẫn sẽ còn mắc kẹt ở đó, giống như một con khủng long sa lầy trong đầm lầy nhựa, không thể rút ra được và mãi mãi phải gánh 100% chi phí để duy trì và quản lý cả Iraq. Khác với tính toán của quân đội Mỹ, Thủ tướng Anh Margaret Thatcher cho rằng đối với một chế độ độc tài như Saddam, cần phải để công chúng thấy rõ sự thất bại của ông ta. Chúng ta không chỉ đang đối phó với một nhà độc tài, ông ta không những phải bị đánh bại một cách thực sự và triệt để, mà còn phải để chính người dân của ông thấy rằng ông ta đã bị đánh bại, để họ liên hệ những khốn khó mình đã chịu với hành động của ông ta. Và chúng ta đã không làm được điều đó. Mặc dù toàn bộ Nhà Trắng đều ủng hộ quyết định ngừng bắn, nhưng trong sâu thẳm, ai nấy đều cảm thấy dường như còn thiếu điều gì đó. Ngay cả Tổng thống cũng vậy. Sau khi chiến tranh kết thúc, trong buổi họp báo đầu tiên, Tổng thống George S.W. Bush chia sẻ cảm xúc của mình với giới truyền thông. Ông nói rằng ông không hề cảm nhận được niềm vui chiến thắng bởi kẻ khơi mào chiến tranh, Saddam Hussein, vẫn còn đang nắm quyền. Cùng lúc đó, tại thành phố Karbala ở miền nam Iraq, mặc dù cuộc tấn công của Liên quân đã dừng lại, một cuộc chiến khác lại bùng nổ. Hàng loạt người dân thường tập hợp lại, cầm vũ khí nổi dậy chống lại chế độ độc tài mà họ căm ghét. Từ bên kia địa cầu, Tổng thống George H.W. Bush cũng kêu gọi người dân Iraq lật đổ Saddam Hussein. Tại Basra, những binh sĩ vừa rút khỏi Kuwait cũng gia nhập lực lượng nổi dậy. Ngọn lửa phản kháng lan nhanh như gió, và trong những ngày đầu tiên của cuộc khởi nghĩa, lực lượng nổi dậy đã kiểm soát được nhiều khu phố, khí thế vô cùng mạnh mẽ. Ai nấy đều tin rằng chế độ của Saddam sắp sụp đổ. Tuy nhiên, Saddam vẫn là người duy nhất nắm quyền ở Iraq và thỏa thuận ngừng bắn vẫn phải ký với ông ta. Nhà Trắng không muốn dính thêm vào mớ hỗn độn này nên ủy quyền cho các tướng lĩnh tiền tuyến tự giải quyết chi tiết việc đình chiến. Tướng Schwarzkopf quyết định tổ chức đàm phán ngừng bắn tại khu vực do Liên quân kiểm soát ở Iraq. Phía Iraq yêu cầu Liên quân rút khỏi lãnh thổ Iraq để họ có thể tự do đàn áp lực lượng nổi dậy. Còn yêu cầu của Liên quân thì đơn giản hơn. 1. Trao trả toàn bộ tù binh chiến tranh. 2. Xác lập ranh giới quân sự rõ ràng
để tránh xung đột sau này. Trước khi đàm phán diễn ra, Saddam đã nhiều lần căn dặn phái đoàn Iraq rằng dù Liên quân yêu cầu gì cũng phải chấp thuận hết. Ông ta không muốn cho Liên quân bất kỳ cái cớ nào để nối lại chiến tranh. Lần này Saddam thật sự sợ rồi và muốn ký thỏa thuận ngừng bắn bằng mọi giá. Ngay từ đầu buổi họp, Liên quân đã dễ dàng đạt được toàn bộ yêu cầu của mình. Sau đó, một viên tướng Iraq thăm dò thêm giới hạn của Liên quân, hỏi rằng chúng tôi có thể sử dụng trực thăng để di chuyển không? Tướng Schwarzkopf trả lời rất thoải mái vì ông cho rằng điều đó hợp lý. Tôi biết rõ mức độ tàn phá mà chúng tôi đã gây ra trên các con đường và cây cầu của họ, nên yêu cầu này với tôi hoàn toàn hợp lý. Thấy đối phương đồng ý, viên tướng Iraq tiếp tục hỏi thêm một câu quan trọng. Vậy trực thăng vũ kháng cũng được chứ? Schwarzkopf không hề nhận ra đây là một cái bẫy tinh vi, nên không suy nghĩ nhiều mà gật đầu đồng ý. Nhưng trên thực tế, Iraq cực kỳ quan tâm đến quyền sử dụng trực thăng, bởi họ định dùng trực thăng vũ kháng để đàn áp lực lượng nổi dậy lúc đó đang nổi lên ở miền Nam. Và với sự cho phép vô tình của Schwarzkopf, Saddam có thể tự do điều động quân từ Baghdad để dập tắt các cuộc khởi nghĩa ở miền Nam. Dưới làn đạn từ trực thăng vũ kháng, lực lượng nổi dậy rơi vào cảnh khốn cùng. Binh sĩ Mỹ từ trong căn cứ của mình cũng có thể nhìn thấy cuộc tàn sát, nhưng họ bị lệnh cấm can thiệp. Chính phủ Mỹ không muốn sa lầy thêm một lần nữa trong vũng lầy Iraq. Lời khuyên của tôi dành cho Tổng thống trong suốt giai đoạn nổi dậy là tôi không cho rằng đây là một chiến dịch mà chúng ta nên can dự vào, bởi vì tôi không thể hiểu rõ ai đang đánh ai, và nếu chúng ta can thiệp, điều đó sẽ buộc chúng ta phải tiến sâu hơn vào lãnh thổ Iraq, đồng nghĩa với việc phải chịu trách nhiệm cho toàn bộ khu vực đó, mà lại không có một mục tiêu rõ ràng nào được đề ra. Trong con mắt của những người trong Nhà Trắng, nếu can thiệp vào những gì đang xảy ra bên trong Iraq, tình hình rất có thể sẽ trở nên giống như chiến tranh Việt Nam, mà những gì đã xảy ra trong cuộc chiến ấy là điều họ không bao giờ muốn lặp lại thêm một lần nữa. Và đó chính là vũng lầy Việt Nam thứ hai mà chúng tôi lo sợ, bởi nếu can dự sâu hơn, chúng tôi sẽ vẫn còn mắc kẹt ở đó. Hơn nữa, theo cách làm của người Mỹ, chúng tôi khi ấy sẽ phải chịu trách nhiệm tái thiết toàn bộ cơ sở hạ tầng của Iraq. Vì thế, chúng tôi hoàn toàn quyết tâm không để mình rơi vào cái bẫy đó. Cùng lúc đó, một cuộc thảm sát kinh hoàng đang diễn ra trên đất Iraq. Lực lượng vũ trang phản chính phủ, những người từng được ca ngợi như phép màu, giờ đây bị truy quét tận diệt, thậm chí nhiều gia đình bị giết sạch. Trước Liên quân, Saddam thì ngoan ngoãn cúi đầu, nhưng khi đối diện với chính đồng bào của mình, đặc biệt là những ai dám chống lại chính quyền, hắn lại ra tay tàn nhẫn không chút do dự. Chỉ trong chưa đầy 2 tuần, hàng chục ngàn người Shiite Iraq đã bị sát hại dã man. Cách đó chỉ vài cây số, tại tổng hành dinh của Liên quân, nửa triệu binh sĩ Mỹ đang chuẩn bị lên đường về nước. Với họ, đó là kết thúc của những ngày tháng nơi sa mạc khô cằn, là lúc trở về với mái ấm bình yên và hạnh phúc. Nhưng với người dân Iraq, những ngày tăm tối mới chỉ vừa bắt đầu. Ok, và đó cũng là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Nếu bạn thấy hay, đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ nhé. Trong tập tới, phần cuối cùng của loạt video về chiến tranh vùng vịnh, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sau khi tiếng súng im lặng, Mỹ đã xử lý Iraq như thế nào. Đôi khi, câu chuyện sau chiến tranh còn quan trọng hơn cả chiến tranh itself. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.